Phong và Cát Tường xin được chào mừng quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu là cưới. Còn ngày hôm nay chúng ta vẫn đến với hai cặp đôi bình thường của chương trình. Bạn này bạn chỉ nói câu là tìm hiểu thôi chứ bạn không có nói quen hay là gì hết trơn. Thế bây giờ nói chưa? Chưa luôn. Và bây giờ sẽ là cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Rồi mời hai bạn. Xin mời hai bạn tự giới thiệu về mình đi ạ. Em tên là Mỹ Yến. Hiện tại em 23 tuổi và đang là nhân viên văn phòng. Còn bên đây Em tên là Phúc, hiện tại em 23 tuổi. Em đang làm việc ở công ty nội thất. Nội thất. hai bạn bằng tuổi nhau. Ta nói hai vợ chồng mà nếu bằng tuổi nhau là giàu lắm. Cái cơ duyên nào hai bạn quen với nhau, đến với nhau? Em với Phúc quen nhau là năm 2014. Cái thời điểm đó thì bà ngoại em mất. Phúc giữ xe đó, lúc đó Phúc là dân quân tự vệ. Dân quân. Rồi xong rồi cái em cũng nhìn thấy Phúc rồi nhưng mà em thấy thằng này rất là lạ. Ủa lạ là sao? Chị thấy cũng bình thường mà. Nhưng mà lúc đó em cảm thấy thằng này rất là lạ. Anh của em là sếp của Phúc. Rồi lúc đó em mới lên Facebook anh em thì em thấy có chụp hình tag tên bạn bè vô thấy Phúc. Rồi cái em kết bạn Facebook với Phúc. Em chủ động kết bạn với bạn ấy. Thấy người ta lạ lạ. Mà lạ như thế nào, là đẹp hay là xấu hay là như thế nào? Lúc đó làm nguyên ngày rồi, mệt rồi. Mặt mình hơi quạo. Cái cô này cô chạy xe lại giống như là kiểu người nhà á. Chạy xe uốn vô, để dựng xe đó rồi đi vô không lấy thẻ, không nói năng gì hết. Đi vô mình thấy quế quế, mình thấy ghét rồi. Cái ngó vô, cái ngồi vô bàn người nhà vậy đó, chắc nghĩ là thấy mặt mình quạo quạo, thấy ghét ghét vậy đó. Rồi coi như là ấn tượng của bạn là không có ấn tượng gì với cô này hết. Không ấn tượng. Lúc đó là khoảng thời gian 6 tháng sau rồi. Là 6 tháng sau, sau cái lần gặp đó. Dạ đúng rồi, là tự nhiên cái bạn này bạn làm như bạn giỏi lắm. Bạn vô Facebook em, bạn kiếm số điện thoại của em, bạn kết bạn Zalo với em. Mà lúc đó người bình thường thì nói chuyện bình thường đi ha. Tiếng Anh, tiếng Âu làm giỏi lắm vậy. Nói được duy nhất đúng một câu trong đời từ đó tới giờ luôn. Nice to meet you, nice to meet you. Xong. Không có hỏi what's your name hay là how are you, ok I'm No fine luôn, không có luôn. Cứ một câu duy nhất trong từ đó tới giờ, nice to meet you. Hôm nay em biết câu tiếng Anh nào khác, nói một câu coi em. Nói một câu phá vỡ phong thủy coi. Biết câu đó thôi hả? Ủa nhưng mà tại sao tự nhiên không ưa người ta rồi tự nhiên cái kiếm Zalo, Facebook nói chuyện làm cái gì? Mình thấy trên Facebook mà cứ đăng học hành này nó áp lực rồi tùm lum la hết. Cái mình mới tò mò, mình ghé theo dõi khoảng một tuần 2 tuần, tới ngày 2 tháng 7 đó là bắt đầu mình nhắn tin qua. Cái mình nhắn tin qua mình coi có cần sự giúp đỡ gì từ mình không. Giúp đỡ gì? Người ta học mà mình giúp đỡ, học giỏi lắm Đâu có giỏi đâu. Dạ tiếng Anh đã chứ chứ. Lần đầu tiên chính thức hai bạn hẹn nhau là như thế nào? Nói chuyện được mấy ngày hẹn đi ăn sáng. Mà vô tình á, thì bữa đó ăn sáng á, đang ngồi hai đứa cũng đã lần đầu tiên gặp mặt đã không nói chuyện rồi. Mà bữa đó rất là may mắn luôn. Anh em rồi nguyên đám phường đội nó ăn chung một chỗ luôn. Nó tới đó nó ăn luôn. Rồi xong rồi hai đứa gọi ngậm ngùi ăn xong đi về. Đến vài ngày sau bắt đầu đi coi phim rồi nói chuyện này kia với nhau rồi bắt đầu là tìm hiểu. Có ai gợi tỏ tình hay là gợi ý trước là mình quen nhau nha? Bạn này bạn chỉ nói câu là tìm hiểu thôi chứ bạn không có nói quen hay là gì hết trơn. Thế bây giờ nói chưa? Chưa luôn. Bạn này thì bạn rất là lạ. Má em chửi em. Còn bạn này á thì bạn thấy em bị chửi, cái bạn buồn, cái bạn qua bạn nói chuyện thẳng với má em luôn. Bạn qua tới nhà, lúc đó em không có nhà, bạn qua thẳng tới nhà em, bạn kêu bác ơi, bác xuống cho ông nói chuyện được không bác? Đất ơi. Em nói là sao bác chửi Yến hoài vậy mà sao bác chửi Yến hoài vậy. Rồi bác trả lời mai sao? mốt bác cứ có chuyện gì bác cứ nói với con để con nói chuyện với Yến cho. Bác đừng có Rồi khoan, rồi bác trả lời sao? Bác trả lời sao? bác nói, Cuối cùng là ai để Yến ra vậy? Bác trả lời sao? bác nói là con tao Đúng dạy mày sao mày nói vậy. Tại vì Mà lúc đó bác đó biết em là ai chưa? lúc đó cũng biết rồi, biết Chỉ là mới gặp bạn một hai thôi lần chứ mà, không cũng đó chưa là biết bạn thôi. rõ. Mình mới nói là tại vì nghe bác la nhiều quá, bạn đó mới mệt mà mình cứ than thở hoài. Thì thôi mốt mà bác cứ nói chuyện với con đi, con sẽ nói chuyện lại với Yến. Hỏi mày lạ thằng nào, mày là gì mà tao nói mày? Đóng vai mẹ nè, đóng vai mẹ nè, vô đi. Mày muốn nghe la thì mày về kêu má mày la mày. Còn tao la con tao, liên quan gì? Đúng không? Đúng. Hợp lý luôn á. Gan dữ vậy? Bác ơi bác xuống đây cho con nói chuyện. Sao bác la con gái bác hoài vậy? Mai mốt bác muốn la con gái bác thì bác la qua con rồi con nói lại. Ủa mật gấu hả? Em đúng bạn trai em lạ. Đúng là bạn trai em lạ. Nhưng mà ngộ, má em cũng ngộ. Má em từ vụ đó xong em như con dâu, còn bạn này như con trai ruột. Cho dù không biết lý do là như thế nào nhưng mà em gây lộn là em sai rồi đó. Bạn này luôn đúng con trai cưng.
Ồ, vậy là cũng hay. Ê, chưa có người yêu phải không? Học hỏi kinh nghiệm nha. Xé chăn cuối liền nha cưng. Thôi mấy cái này lạ đây không học đâu. Trong nhà em hai đứa đang coi phim, cái đang coi phim ma vậy á, tự nhiên cái say qua hôn em. Đang coi phim ma. Phim ma mà hôn nhau. Ví dụ coi phim gì? Là ý là giống như là yêu quái muốn ăn thịt nhau vậy á hả? Rồi tự nhiên say qua hôn em, rồi về nụ hôn đầu tiên của hai đứa. Không một gì lãng mạn. Bạn này không bao giờ làm cái gì lãng mạn cho em chưa? Nhưng em có thích lãng mạn không? Có chứ. Em có nói với bạn ấy không? Có chứ. Nhưng mà bạn này ngộ, làm cái gì lãng mạn cho em á. Thì thôi gì làm cái gì lãng mạn thì thôi người ta kín kín đáo đáo xíu đi. Không, bạn này cho em biết hết trơn. Vậy thì còn gì nữa là lãng mạn. Thí dụ. Tại vì mình làm cái việc đó cho bạn này mà giống như là biết được chút xíu rồi đó, bắt đầu bươi đủ thứ ra, bươi cho khi nào mà biết được á nói người ta không lãng mạn. Em cũng kỳ nữa, mai mốt em muốn người ta lãng mạn em cứ kệ, người ta muốn làm gì người ta làm. Thí dụ người ta muốn chở mình đi đâu thì mình cứ lên xe mình ngồi im đi, người ta chở tới thì biết. Chứ mình cứ hỏi đi đâu vậy anh, đi đâu vậy, thì hỏi đi tới đó làm chi rồi thì nó bể hết trơn rồi, đúng không em? Đúng rồi, bể tuồng hết rồi. Tiền lúc đó là vô tình thôi. Em mở cái Facebook của bạn này ra, cái em vô tình em thấy được là bạn này có một cái tin nhắn với bạn đó. Một cái tin nhắn rất là khiếm nhã mà nó rất là, nói chung là em không thể nói ra được nội dung tin nhắn, nhưng mà cái nội dung tin nhắn đó là em rất bực mình. Nhắn là nhắn gì? Nói chuyện của ai? Nói cái chuyện của nói em, mà nói cái việc đó rất là khiếm nhã và rất là bất lịch sự. Em thông Nhưng mà cảm. từ cái tin nhắn đó tính thời điểm hiện tại luôn em vẫn không tin tưởng được bạn này. 4 năm rồi đó hả? Thôi em giải thích đi em. Em nói gì cái lúc đó không phải cái tin nhắn đó, không phải là em nhắn. Tại mình ở chung một cái tập thể, lúc đó ở chung một cái tập thể thì có cái bạn kiểu như chọc qua chọc lại, giỡn nhau chơi mà lấy gì Facebook vậy đó. Vậy chọc qua chọc lại thôi, lúc mà về Yến nói với mình thì mình cũng không biết là chuyện gì xảy ra hết. Nhưng mà ngoài chuyện đó ra, không lẽ bạn trai em không có những cái gì tốt để bù lại cái chuyện đó để em có thể tin tưởng được sao? Tại vì đối với bản tính của em là cái chuyện gì đó với một cái người đó mà người đó đã làm mình mất lòng tin rồi, thì cái việc đó mãi mãi mình cũng không quên được, mà mình cũng không có thể là có lòng tin lại với người đó. Vậy thôi sao không chia tay đi, quen chia tới 4 năm sao? Lý do tại sao chia tay không được? Tại vì giống như cái kiểu là cứ cũng thương quá rồi nên là một phần là cũng không chia tay được. Với lại á, có nhiều cái việc mà bạn đó làm cho em rất là tốt mà không phải ai cũng làm được. Thì cũng có những cái chuyện tốt, sao chị hỏi em, không lẽ bạn trai em không có chỗ nào tốt mà em nói là Nhưng mà cái chuyện tốt nó không bù đắp được cái chuyện đó. Gia đình em có đồng ý bạn gái của mình không? Gia đình của em nói chung là ít nói chuyện với nhau. Thì cái lúc mà em dẫn Yến về á thì mọi người không có nói chuyện hòa đồng, như là hỏi một hai câu vậy thôi. Rồi xong rồi im vậy đó, nhưng mà có gì cũng không có nói với nhau nghe hết. Cái mà lúc đó Yến cũng hiểu lầm là gia đình của anh không có thích em hay sao, mà sao thấy ít nói chuyện quá. Tại em thấy em coi phim Hồng Kông á, thường người ta con dâu về nhà á, trời ơi ba má chồng vui mừng lắm, nói chuyện với ai hả. Còn em về xong hỏi em được vài câu xong im luôn. Cũng tùy em, cũng tùy em. Cuối cùng em tìm hiểu nhiều khi là Rồi tính cách nhưng mà của bạn này bạn rất là đàn ông, bạn thật sự rất là đàn ông, là bạn tạo cho em nhiều cái cơ hội với gia đình bạn, nó nhiều cái cơ hội để cả hai bên có thể nói chuyện với nhau, tiếp xúc với nhau nhiều hơn. Bây giờ tốt chưa? Bây giờ rất là tốt rồi. Vậy là tốt rồi. Mẹ chồng cưng là vui rồi. Còn bạn thì sao? Bạn về nhà Yến lần đầu thì như thế nào? Thì đó. Quên cái vụ kia hả trời ơi. Nữa thì tình luôn quá. Còn cái tật xấu nào nữa không? Cái tật xấu của bạn nó rất là mắc cười. Tại vì có chuyện gì á quen nhau hoặc là tiến đến xa hơn thì có chuyện gì mình cũng nên chia sẻ cùng nhau. Đúng rồi. Nói cho nhau biết không, bạn này bạn giải quyết xong hết luôn. Bạn khúc mắc, bạn buồn một mình, bạn giải quyết xong hết, em hỏi không trả lời. Tới khi mà xong hết mọi chuyện bạn mới nói cho em biết cái chuyện đó đã xảy ra như vậy, thì bây giờ anh đã giải quyết xong rồi, kết quả lại vậy đó. Em nên em cảm thấy là em rất là thiếu tôn trọng vào em luôn. Em phải chia sẻ với lại người em yêu chứ sao? Lý do tại sao em không chia sẻ? Tại vì em có suy nghĩ là mình hai đứa nào cũng đi làm về mệt rồi, những cái việc mà nhỏ nhặt á thì mình nên tự giải quyết thì hay hơn. Chuyện nào mà khó khăn quá thì mình mới chia sẻ với nhau. Suy nghĩ như vậy nên em mới không có chia sẻ nhiều với Yến. Mỗi người lại có cái lý riêng, nhiều khi bạn ấy lại sợ là mất công em lo lắng mà phiền phức. Nhưng mà phụ nữ thì người ta lại muốn là không có cái chuyện gì bí mật giữa hai người hết. Tất cả mọi thứ đều chia sẻ, vui cũng phải nói với mình, buồn cũng phải nói với mình. Thì như vậy người ta mới có cảm giác người ta là cái người quan trọng nhất của em. Em có biết hết những tật xấu của Yến không? Cứ mỗi lần mà đi làm đâu á, cứ giận về hay quào chuyện gì là đẩy qua mình hết. Tự nhiên mình đi về mình không biết chuyện gì hết, giống như là mình lấy nước cho uống hay là mình làm cái việc gì cho bạn Yến, cái quay qua mà chuyện nó khó chịu xíu thôi. Quay qua nạt liền, không cần biết mày là ai hết. Cứ nạt trước rồi nói sao vậy đó. Có khi nào gây lộn mà mày tao rồi hay là đánh nhau không?
bạn này không bao giờ muốn xưng mày tao. Chỉ cần mà giống như mà em nói và bắt đầu em nói chuyện xưng tôi thôi đó là bạn này đã không đồng ý rồi, là không bao giờ cãi tiếp. Mà bạn này đã ít nói nữa nên là mỗi lần cãi lộn em giống như con điên nói mình, với bạn này im nói gì hết trơn. Hai bạn đã tính có kế hoạch gì cho tương lai chưa? Em cưới tới em tháng 11 này, tháng 12 này em cưới ngày 25 tháng 12. 25 ngày Noel luôn. Dạ đúng rồi. 25 Mà em cưới không, em không hiểu tại sao em cưới luôn. Cưới không hiểu sao cưới là sao em? Bên gia đình em cả hai là người Hoa. Nếu theo đúng tuổi á, thì phải đợi đến 6 năm nữa. Đất ơi. Bấm quẹ kiểu gì mà tới 6 năm tới dữ 6 vậy? năm nữa. Tại vì năm sau là em tam tai xong tới bạn này, là em vừa xong tới bạn này là Thấy tới em 6 tâm năm. tai 3 năm xong rồi tới bạn này tâm tai 3 năm. Là 6 năm. Tại gia đình em người Hoa rất là quan trọng chuyện đó. À. Rồi xong rồi cái hai đứa mới tính là cũng coi thầy á, thì thầy báo là 2 năm nữa hay cưới. Rồi xong tụi em tính 2 năm nữa dự tính là như vậy. Xong cái bữa đó ngày đẹp trời má bạn này gọi xuống nói là bữa nào tao xuống rồi tao chở má Duyên đi coi ngày, đi coi thử có năm nào cưới được. Xong bữa đó cũng chủ nhật đẹp trời, xong rồi hai má đi coi ngày với nhau, xong quyết định là ngày 19 tháng 11 âm lịch luôn. Trong năm nay em không hiểu tại sao em cưới. Thì đặng khỏi tâm tai. Cưới luôn trong năm nay khỏi mất công đợi khỏi 6 đụng năm tâm tay nữa. Tới khi coi hè này kia xong rồi mới bắt đầu qua, rồi hai ba cũng bỏ ngỡ không biết chuyện gì xảy ra luôn. Sao cho cảm giác giống như trong hai cái nhà này nữ quyền quá ha. Quyết định hết tất cả mọi thứ vậy đó. Từ đây đến đám cưới thì mình còn những khó khăn gì không hai em? Em thì em lại cũng không muốn Phúc thay đổi gì, chỉ là duy nhất một điều là có chuyện gì cũng nên chia sẻ với em thôi. Chứ còn ngoài ra thì em thấy Phúc cũng rất là tốt, rất là hoàn hảo rồi. Để làm dâu rồi sinh con cái, chị không biết phong tục người Hoa thì có khó hay không? Em có lo lắng gì không? Tại vì em cũng là người Hoa nên là mấy cái chuyện đó em cũng nắm rõ, với lại ba má Phúc cũng dễ nên là cũng không có em phải suy nghĩ mấy chuyện đó nhiều. Rồi, chị nghĩ là em sẽ làm rất rất tốt. Còn về Phúc, Em muốn thì vợ mình thay đổi gì không? chỉ muốn Yến bớt nóng tính lại. Quan trọng là bớt nóng tính lại thôi, còn mọi việc thì Phúc lo được. Em chỉ bớt nóng tính thôi, mọi chuyện là để anh lo. Thật sự á, nghe hai bạn chia sẻ nãy giờ thì Tường thấy cặp này rất là vui, dễ thương. Có vậy đó, nhiều khi cái bên này em nói đúng, nghĩa là bị cái gì ta, giống như chị Tường vậy nè, khẩu Phật tâm xà. cái gì? Khẩu xà tâm Phật. Khẩu xà tâm Phật. Ừ. Khẩu Phật tâm xà là chết. Khẩu xà tâm Phật, tâm mình là tâm Phật. Cái miệng nhiều khi mình nóng quá mình kềm không được, mình nói vậy thôi, nhưng cái tâm mình thật sự là mình nói là mình muốn tốt cho đối phương thôi. Trước khi mà chúng ta kết thúc câu chuyện ngày hôm nay thì hai bạn có điều gì muốn nói hay là muốn làm cho nhau nữa không? Có không biết. Đó, vậy đi. Bắt đầu như vậy cũng được thấy không? Thiệt á? Cưới nhau nha. Ngạc nhiên chưa? Có nói gì Không nói nữa hả? Nói đi. Sau khi cưới nhau anh mong là mọi việc sẽ tốt hơn, mình sẽ trưởng thành hơn. Em phải yêu anh nhiều hơn nữa. Yeah. Bớt yêu nóng anh. tính nha. Em nói là gì với bạn trai của mình đi? Em chỉ nói là em yêu anh thôi. Yeah. Rồi, chúng ta sẽ cùng nhau đến với lại vòng xoay may mắn và các bạn sẽ có cơ hội để nhận về những phần quà như sau. Đầu tiên, các bạn sẽ có cơ hội nhận về là một chiếc Smart TV 32 inch đến từ Akino, tinh hoa công nghệ, thăng hoa cảm xúc trị giá 4.690.000 đồng. Chúng tôi còn có một suất chụp ảnh cưới trọn gói 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Alan. Một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Moment Baby Casting, những cái khuôn đúc đôi bàn tay rất là đẹp đến từ đây. Và ngoài ra, chúng tôi còn có 3 chiếc bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Quay đi. Quay đi. Gì nhẹ như vậy? Nhẹ vậy chứ cũng lâu lắm à. Và phần quà của các bạn đó chính là một chiếc TV 32 inch đến từ thương hiệu Akino trị giá 4.690.000 đồng. Chúc mừng hai bạn. Rồi, vui rồi. Rồi thức đến 2 giờ sáng coi bạn đi nói chuyện với em rất là rành về đá banh luôn. Bây giờ em mới biết là vừa nói chuyện vừa search Google. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau gặp gỡ cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Rồi, mời hai bạn. Rồi, hai bạn tự giới thiệu đôi nét về mình đi. Em tên là Lê Thị Thanh Mai, em sinh năm 95. Năm nay em 23 tuổi. Rồi, chào Mai. Em tên là Nguyễn Thanh Tàu, sinh năm 95, cũng 23 tuổi. Hiện tại hai tụi em đang công tác tại công ty Christina Việt Nam. Dạ, hai bọn em làm chung công ty nhưng mà lại khác mảng với nhau. Em là hướng dẫn viên, còn bạn là bên
Thôi vô chủ đề. Lưu trú. Hai bạn sinh sống ở đâu, làm việc Dạ ở bọn đâu? em ở Đà Nẵng ạ. Là từ ngoài Đà Nẵng vào tham gia chương trình. Dạ, đúng rồi. Hay quá. Hay quá. Cơ duyên nào hai bạn quen nhau? Bọn em quen nhau đến nay là được khoảng 4 năm 3 tháng thiếu 2 ngày. 4 năm 3 tháng thiếu 2 ngày. Thiếu 2 ngày. Rồi ok. 4 năm Hiểu. 2 tháng 29 ngày. Rồi. Được rồi, cưng thử làm chi tiết. Em hồi đó với Mai là quen nhau ở trong trường đại học. Hai bọn em học chung một lớp. Thì cái ngày đầu tiên mà em vô trường á, thì họp lớp với nhau. Thì cả lớp ngồi quay quần lại với nhau. Bạn này được bầu làm thủ quỹ. Các bạn đi thu tiền từng người. Cái em rất là để ý bạn này vì bạn rất là giản dị, dễ thương, đúng y như mẫu người của mình. Là ấn tượng tốt. Còn bạn thì Dạ. sao? Ủa sao, ý là hồi xưa anh nói với em là mẫu con gái là khác hẳn với mẫu người mà anh đặt ra. Là anh nói là mẫu người con gái của anh là phải thùy mị, tóc dài, da trắng. Còn em thì kiểu cà tưng kiểu không có thùy mị á. Mới Cho vô là nên- có gây cấn rồi. Gây cấn nè. Rồi sao giải thích đi, Sao giải thích vậy? nhau đi. Mấy em có lộn người không? Lộn người không? Không, đúng ra là mới cái nhìn ban đầu thôi, là ấn tượng ban đầu rất giống, nhưng sau này kiểu quen rồi mới thấy cảm nhận được chị này là một người con gái rất là vui vẻ, rất là hòa đồng hoặc là hoạt bát, chứ không có kiểu đầm thắm thùy mị, hoàn toàn trái ngược với mẫu hình ban đầu em để ý. Coi như là hơi bị lầm chút, Dạ, nhưng mà đúng rồi. cũng có cái gì nó giống đúng không? Bị lầm đổ anh. Còn Mai thì sao? Em lúc đầu nhìn tàu á, tức là ba mẹ em nói là vô đại học thì có thể được yêu, cho nên là em cũng nhắm người nào mà cao cao này kia. Còn cho nên là nhìn tàu là một phát là thôi là bạn. Với lại lúc đó tàu để đâu quay nó, lúc đó cũng ở Phú Yên vừa mới ra, cho nên là nhìn không được thành phố cho lắm. 8 tháng sau thì tụi em mới bắt đầu Tìm quen hiểu. nhau. Dạ. Rồi ai là người chủ động yêu nhau? Chủ động chính thức cái hơi dấu cái ấn hồi, gì? Dạ, cái hồi mà quen bạn Mai á là em thấy bạn rất là chảnh, tại vì cái ngày đầu tiên mà ra nói chuyện với nhau bạn không có trả lời em. Do Ý là lúc đó là em không có nghe thiệt luôn á, bây giờ em nói với anh nhiều lần lắm rồi, em không có nghe bạn ấy hỏi. Với lại là em thường chỉ là lạnh lùng hoặc là chảnh đối với những người mà em thích thôi. Còn như là em nói đó, anh không phải đâu là thích anh đâu mà dạ em. đúng rồi, cho nên là em thì là bạn bình thường thôi, hỏi thì em trả lời thôi. dạ đó là chảnh đúng không anh? Đúng rồi. Không, ý là em không nghe anh nói, em không nghe anh hỏi. Rồi thôi coi như không nghe nói đi. Rồi. Lúc đó là tụi em có đi học đại học xong là sẽ đi quân sự. Thì cái khoảng thời gian học quân sự là bạn này cứ nhắn tin xuống ngắm sao này kia, thì ở trên quân sự là không có về nhà. Lúc đó là tình trong như ai mặt ngoài còn ai. Sau rồi bạn này post lên Facebook một bài thơ là hãy để anh yêu và yêu em nhiều, yêu anh nhiều em nhé, cô gái của những ngày mưa. Mà em với bạn gặp nhau là 20 ngày mưa nữa thì em biết người đó là em rồi. Cũng không nghe nói. Xong rồi đến một ngày mưa to rồi em mới hẹn ra, em mới nói là cái bài thơ mà Tàu post lên Facebook 2 tháng trước á là dành cho ai. Cái Tàu mới nói là dành cho Mai. Xong rồi em mới nói bây giờ có còn dành cho Mai nữa không? Cái Tàu kêu còn. Dạ đó là tụi em đã quen nhau. Bình như vậy. Nhưng mà có vẻ như em chủ động. Dạ đúng rồi. Lần đầu tiên đụng vô con gái chị, hồi trước giờ cũng có thích rồi nhưng mà đây là người yêu đầu tiên của em. Nên Em cũng yêu thật lần sự đầu rất là mà. bối rối, với lại là rất là nhát, không biết phải làm như nào Coi cho như đúng. là hai đứa làm bất cứ chuyện gì cũng phải có xé nháp hết đúng không? Dạ đúng rồi, có xé nháp rồi bắt đầu mới vô hiệp Thôi chính. việc đó bây giờ em kể ra em mất giá lắm luôn. Ba mẹ em coi chương trình chắc là thất vọng cho em luôn á. Dễ thương quá trời luôn á. Anh cũng thích em mà chẳng qua là bạn Dạ, biết em em chờ nhát quá lâu quá. thôi. Sau rồi nói chuyện rồi bàn chuyện đá banh, coi đá banh xong rồi em mới thấy bạn này cũng cùng gu với mình. Rồi đến bây giờ em mới biết là hồi xưa tụi em hẹn coi đá banh đội Barca với lại Real Madrid. Rồi thức đến 2 giờ sáng coi. Bạn đi nói chuyện với em rất là rành về đá banh luôn. Bây giờ em mới biết là vừa nói chuyện vừa search Google. Rồi nói chuyện về những Cô cuốn sách. gái phải có đầu tư em. Cô gái phải có đầu tư. Nói chuyện Anh về thích những điều cuốn đó. sách em đã đọc á, là nói chém gió như là đã đọc hết rồi, mà thật ra bây giờ mới biết là chém gió dựa trên cái tựa đề chứ chưa hề đọc, nhưng mà vẫn đã lừa được em. Hay rồi. Hay vậy là hay rồi. thành công. Chúc mừng Tại vì em. em là hướng dẫn viên mà nên Nhanh anh đúng không? nói nó lẹ. Rồi có những cái cuốn sách nó rất là thơ mộng, đọc qua là biết chỉ là tình yêu anh này tán chị kia thôi. Em cũng chém mà kiểu là không có vô, đi vòng vòng ngoài cái là từ từ thôi. Em tưởng đâu là bạn trai em là một người thâm Kiểu là thái rất lắm là ha. sâu sắc, như là em yêu rồi nên em bị ngu muội á, chứ kiểu là đang mà Ủa giờ cái suy nghĩ lại không em?
Dạ không. Rồi có câu chuyện gì dở khóc dở cười với hai bạn không? Là chuyện vui hay chuyện buồn chị? Cái Vui nào vui cũng gì được, cả hai đi. mà nó ấn tượng là được à. Nói về chuyện vui á thì cái bữa đó thì sinh nhật của bạn Mai, thì em mới hẹn bạn Mai lên một cái chỗ, một cái tàu bên bờ sông thôi. Thì em có nhờ một số bạn bè thân thiết mua khoảng 100 bông hoa đó, cái đi phát cho người dân đi dạo ở chỗ đó. Em đang ngồi chỉ có một bé bán vé số tới tặng em một bông, xong cái một cặp yêu thương cái gặp em 2 bông, sau cái một đám bạn có tặng em 3 bông, sau rồi em mới đếm lại thì ra là 21 bông, là lúc đó là em 21 tuổi cách đây 2 Ủa sao năm. mua tới 100 bông mà người ta tặng có 21 Bị lố bông? chị. Dạ. Rồi những cái bông đó anh cất ở đâu? Họ lấy hết rồi, họ không có trả. Rồi còn chuyện buồn. Chuyện buồn đi kể lại em nghĩ Tàu cũng còn buồn. Cách đây 1 năm, lúc đó là em vừa mới ra trường, em đi thực tập thì em có cảm nắng một anh khác, gọi là anh T đi. Thì lúc đó em về em viết trên nhật ký là cái cảm xúc rất là giống với cảm xúc khi em vừa mới quen Tàu. Em đã thích anh T mất rồi, đến mức độ hắn chưa đạt đến mức nào đấy, người ta cũng không biết em thích họ luôn á. Suy sụp một xíu tại vì mình yêu lần đầu mà cũng chưa bao giờ có kinh nghiệm. Nói chung là đặt sự chung thủy lên Tình đầu mà, mối tình đầu. đặt sự chung thủy rất là cao, cho nên là Tàu đọc được cái nhật ký đó. Sao nhật ký em để cho người ta đọc? Em cất ở trong một cái tủ để toàn những cuốn sách cũ thôi mà nó Em đã anh hay đọc tìm ra sách, được. em rút ra được cuốn sổ. Thực chất em cũng tìm coi thử chị này có viết cái gì không, mình đọc cho nó vui. Ai về đọc ra được cái cuốn nhật ký đó, đúng vui luôn. Sau cái Lúc đó cảm giác của em sao? Nó hơi bị thất vọng. lúc đó em đi từ dưới nhà lên trên lầu thấy Tàu đang cầm nhật ký là em run tay run chân rồi, bởi vì trước đó tụi em có chia tay nửa năm rồi, cho nên là em biết Tàu là rất là dứt khoát, rất là khó quay lại. Tàu mới nhìn em bằng ánh mắt kiểu khinh bỉ lắm luôn á. Lúc đó là 11 giờ đêm, Tàu lên nhà em chơi, địch là tối đó ở lại vì nhà Tàu ở Hội An cách nhà em 40 cây. Tàu mới đòi về. Trong đêm đó em mới ngồi dưới em canh, em không có lên phòng em ngủ, em sợ cậu này đi về là sẽ về luôn. Em ngồi dưới em canh, xong đến lúc em mở mắt dậy thì thấy Tàu đang ngồi ở bên. Tàu nói là anh tha thứ cho em. Rồi em mới nói anh tát em đi, kiểu có phải là bơi không? Vì em nằm em mệt quá em ngủ luôn, khóc xong đã đời xong nằm ngủ luôn. Rồi Tàu mới nói là thật đó, anh tha thứ rồi. Bà kêu là em tát bả coi thử đau không, mà ngờ bà tát em coi thử em đau không. Rồi xong đến lúc đó kiểu là em biết là Tàu sẽ không chia tay thôi, chứ còn trong lòng Tàu vẫn cứ gặp chuyện kia là sẽ nhắc lại. Buồn, chứ. nói chung vẫn buồn. Rất Tại là vì buồn hai người đó. còn làm chung công ty rồi, bạn này vẫn hàng ngày gặp rồi thế này cái kia, mình không mình Nhưng mà nói chung là em yêu thì em chỉ yêu anh thôi, kiểu là em chỉ cảm nắng mà em biết kiềm chế bản thân em được, nhưng mà em biết Tàu là quan trọng hơn. Sau đó là 1 tháng sau, từ ngày đó là Tàu rất là đa nghi, em rất là mệt mỏi, kiểu là em trong sáng rồi nhưng mà vẫn bị như vậy á. Sau đó 1 tháng sau thì em nghỉ việc, em chọn Tàu thay vì chọn công việc. Ủa rồi nhưng mà thường là Nghĩ việc là tha thứ hết chưa? Em mới nghĩ là bây giờ mà cưới nhau về mà Tàu cứ ghen suốt, không có còn dành sự tin tưởng cho mình nữa, em cũng làm hết cách rồi, cho nên là lúc đó em mới nói là thôi chia tay. Bởi vì Nghỉ việc công ty không, rồi chưa mà lúc đó chưa. cho nên là chia tay rồi Tàu mới bỏ ăn 3-4 ngày. Tàu bỏ ăn 3-4 ngày xong lúc đó là rau mọc rồi phờ phạc rồi mới lên gặp mẹ em cũng phân tích là cái này là cái cảm xúc không có kiểm soát được. Không ăn 3-4 ngày luôn. Không phải vậy đâu, chẳng qua bạn nói quá thôi, chẳng qua là Anh kể với em không như ăn đó. sáng hoặc là gì 3-4 ngày thôi, tức là Anh kể với em như thế mà kiểu như lúc đó anh lấy lại sự thương hại của em đúng không? không phải, tức là mình cho anh nói chẳng qua là mình cũng không có ăn thiệt, nhưng mà 1-2 bữa gì đó thôi, chứ không phải 3 bữa mình không ăn hết, cũng phải có một bữa để mình cầm sức mình ăn ăn 3-4 cầm bữa hơi không mà chết ăn sao? nhập viện Mà. sao? Nhập viện thiệt mà anh. Ủa sao nhập viện? Tối ăn ít mà sáng trưa không ăn thì nó cũng mệt, trong khi tâm lý mình không có ổn định nữa. Rồi nhập viện luôn. Dạ. Rồi cuối cùng thôi bây giờ vui buồn qua rồi. Lúc Dạ, em về phụ gia huynh. đình sao? Mẹ gia đình hai bên có đồng ý nhau không? Tàu quen em 3 năm rồi vẫn chưa dắt về nhà, cho nên là em mới nói là ủa sao kỳ á. Rồi sau nếu biết là Tàu nói là bây giờ anh dắt em về nhà thì mẹ anh sẽ bắt cưới ngay lập tức. Mẹ Tàu cuối cùng vẫn biết, thì đúng là y như lời Tàu nói là bắt cưới ngay lập tức. Lúc đó tụi em đang học năm 3 đại học thôi, chưa học xong, cái ba mẹ Tàu lên gặp ba mẹ em. Ngày đầu tiên là hai gia đình đã dắt nhau ra quán nhậu ngồi ăn vô cười hả hả rồi bàn chuyện cưới xin. Xong cái mẹ Tàu mới nói là thôi tụi bay cưới nhau về để đẻ ra đứa con đó đi, rồi ta nuôi cho tụi bay đi học tiếp, không có chi phải lo hết trơn á. Vì nhà cậu đi con một cho nên là rất là non. Với lại là Tàu cứ suốt ngày cứ đưa hình mẹ con yêu thằng đi nè, con yêu thằng đi nè, là mẹ Tàu cứ tưởng đâu ổng bị BD thiệt nữa, cho nên là cứ rất là non á. Rồi giờ có kế hoạch kết hôn chưa? Tháng 9 năm nay sẽ cưới.
Rồi bây giờ là hiểu hết tính hết nhau chưa? Mong muốn nhau thay đổi điều gì, tật xấu của nhau? Còn tật xấu gì thường thay đổi không? Tàu là hay đi trễ. Nói chung là em là một người rất là đúng giờ. Mà hẹn em 7 giờ, xong 7 giờ cái năm em đau bụng quá. Tức là mà luôn luôn là chỉ là một lý do thôi. Mà lý do đó em không thể giận được. Bởi vì cái bụng em bị đau mà. Cho nên là em nói là anh biết cái giờ đó anh đau bụng thì anh hẹn em 7 rưỡi đi, đừng có hẹn em 7 giờ. Sao tôi biết? Tôi nói giúp Dạ, đi đúng tôi mới đau rồi. bụng chứ. Sao em biết là cái giờ này em đau bụng? Tại Mà vì quen nhau Vậy là 3 cái năm anh này anh có một cái tật giống chị Tường. Cứ mỗi lần đến cái lúc gì mà nó căng Quan thẳng, trọng đó. quan trọng là bị đau bụng. mỗi lần đi chơi với chị là phải tìm chỗ ăn nè, tìm chỗ uống nè, tìm chỗ lãng mạn để hẹn hò nè, rồi tùm lum ta Căng thẳng quá đau bụng. Mà anh biết Đà Nẵng nó bé như lòng bàn tay, mình đi hết một vòng là hết tất cả rồi. Lúc nào phải tìm được quán mới, không được quán mới là giận. Hả? Em chỉ dặn anh một cái là anh đi trễ thôi. Với lại đi ra đường không đeo khẩu trang. Với thứ ba là không cạo rau. Nó nói là để rau quay nó nhìn rất là nam tính, nhìn rất là man, rất là đẹp. Nhưng mà mỗi lần anh để rau mà anh không, em rất là ngứa. Em thấy trong phim người ta có rau sùm xề người ta hôn vẫn được mà. Phim nó khác em. Phim nó có cách xê. Còn em mong muốn Mai thay đổi điều Mỗi gì? lần cãi nhau thì đừng nên im lặng. Mai mốt đừng có đánh em nữa. Hả? Hoặc đừng có ăn hiếp em nữa. Lâu lâu ví dụ em vuốt mặt này cái bà kêu vuốt mặt người ta vê lai mà vuốt lên nó mọc. Đánh yêu. Anh yêu mà. Đánh đâu muốn chết chứ yêu cái gì. Đến với chương trình ngày hôm nay hai bạn còn điều gì muốn nói với nhau nữa không? Em có một bí mật đó là một bất ngờ dành cho bạn Mai. Trời Dạ. Một bí mật, một bất ngờ. Là hai gái. Dạ hai cái đó là một cái chị nhưng mà hai đó. Em cũng biết bà Mai là một người cực kỳ có tâm hồn ăn uống. Ngoài gia đình tình yêu ra chỉ có việc ăn là quan trọng với bạn thôi. Nên hôm nay em có một món quà nho nhỏ, tức là Trời ơi. sáng sớm là phải dậy từ sáng sớm để em đi Co-op Mart em mua những thứ này. Vậy đến đây đặc biệt với bất ngờ đấy hả? Dạ. Bất ngờ quá. Đặc biệt quá. Bất ngờ của tay. Nè. Bất ngờ quá. Cảm xúc của em. Nhưng mà đủ cho em. Kiểu là em ban tàu nó là lúc cưới em về anh chỉ cần không để em đói là được. Nãy giờ Tường thấy ha, hai bạn rất là vui, rất là dễ thương. Cặp đôi này trong nhà lúc nào cũng rộn rã tiếng cười hết á. Thì cứ giữ mãi những cái nét thanh xuân đó trong cái tình yêu của mình để giữ lửa tình yêu. Tuy nhiên nhớ là lúc nào cũng phải chia sẻ với nhau. Chia sẻ với nhau mọi thứ nha. Một cô bé rất là dễ thương, phải nắm chặt tay cổ, giữ chặt cổ nha không? Nói chung là yêu nhau hơn, rồi đi ăn nhau nhiều hơn, rồi review Facebook nhiều nữa nha. Dạ, tụi em có một trang review trên Insta. Rồi, Mai có Tàu biết. là mau tài. Cái gì? Mai Tàu là mau tài. Mai Tàu Đi là ăn mau với chị tài. xong rồi chụp hình lại đó trên Instagram đó, cặp đôi này rất là dễ thương của Đà Ăn nhiều Nẵng quá là luôn. mau tài đó. Chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn và đây là những phần quà các bạn có thể nhận được. Đầu tiên là một chiếc Smart TV 32 inch đến từ Akino, tinh hoa công nghệ, thăng hoa cảm xúc trị giá 4.690.000 đồng. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Moment Baby Casting, những cái khuôn đúc tay rất là đẹp. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Một thẻ xem phim đến từ thương hiệu Cinebox trị giá 1 triệu đồng và 3 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Rồi, Tay vẫn nhẹ. và phần quà mà các bạn nhận một chiếc TV Akino trị giá 4.690.000 đồng. Và chúc các bạn sẽ luôn luôn thăng hoa trong tình yêu của mình nhé. Dạ em cảm ơn chị. Cát Tường và Quang Bảo xin hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ rất quen thuộc 15 giờ thứ bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể xem lại chương trình của chúng tôi thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Và nếu như cặp đôi nào muốn tham gia cùng chúng tôi, hãy đăng ký trên fanpage Yêu Là Cưới quý vị nhé. Chúc quý vị có một ngày cuối tuần thật vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại. Yêu Là Cưới.
em cứ nghe cha mẹ của Chi khó nên em đâu có dám vô. Vô rồi đứng ngoài Dạ ngoài đứng vậy đứng hả? ở ngoài á chị, lúc đó là cha em có thấy, cha em thấy thì cứ đi ra đi vào. Cha Ông tưởng hỏi- ăn trộm nữa. Dạ đúng rồi đó chị. Mặc dù là hồi đó là em chưa có quen ai nhưng mà em lại tư vấn tình yêu cho bạn này. Tư vấn xong hai bạn Sắp vô nhau. Dạ đúng rồi. Hãy đến với Yêu là cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7.